chúng biết số bên mà tặng on đây spa của thằng mà căn David Blazer cái này đây dương có ban lời về thiên đạo bọn mới để miền mua chân tha ta pram rồi là boss này tặng on đây là vô đầm miền không gặp phải lớn ta bảo thằng này tặng on thì trong bàn gaming PC đã lọ muối ta lúc này cua chơi được dọc kêu mùi nào làm bây giờ một bia hay cầm nặng việc làm một phần nào tranh nhung có sông này nom do CPU mua để chiều công hôn là ba em đi cứ em đi đã dẫn bay mà pon pi rồi chúng muốn là kho chúng muốn 4 hay là thread chúng muốn 4 để ai ở dưới ca lên game bàn đại rồi luôn chúng muốn nâng speed bay chích mua chi cả hơn là hồi tập đó bay chích buôn chi cả hơn turbo hay vi chi chúng pay unlock đã ai thôi ở dưới overclock việc bàn hay motherboard interior do MSIB 350 Pro VH đã ai ở dưới thôi ca setup để nghe số mà bị viêm mình tổng hợp tốt trong micro tại bọn nó về support cho môn năng AMD bà chứng dương miền AMD Ryzen bay mà con pi rồi nó ai support cho môn năng việc bán với việc đầm ná ca căn đại đồ lưu trừ môn mà hay như chơi rơi do RAM để miền tổng hợp tâm tại bay from bay from bay chỉ cả tại bọn nó cứ mình chúng ta PyTorch Viper Elite để miền speed ចំនួន 2400 MHz GPU គឺជារបស់ដែលសំខាន់គឺទទួលឲ្យសំខាន់ក្នុងការ build PC ហ្នឹងបើអត់មាន GPU ទេឬហៅថា graphic card ទេអាចឲ្យកុំព្យូទ័រយើង run game អត់សូវបានស្រួលទេគឺអាចឲ្យយើងតាក់ឬក៏លេខជាដើមអញ្ចឹងយើងបន្ថែម graphic card ឬក៏ GPU ហៅ VGA ហ្នឹងចូលមកទៀតមកធ្វើឲ្យកុំព្យូទ័រយើងលេង game បានល្អមែនតើគឺវាមាន memory ចំនួន 4GB 128 bit អាចឲ្យយើងធ្វើការលេង game បានដោយរលូនpower supply យើងជ្រើសរើសយក power supply ណាដែលមាន CCTV 80 plus ដែលសម្គាល់ថាវាគឺជា power supply ដែលល្អបំផុតអញ្ចឹង80 plus ហ្នឹងវាមាន gold មាន silver មាន bronze អញ្ចឹងខ្ញុំជ្រើសរើសយក bronze ដែលវាជាក្រុមហ៊ុនរបស់ Corsair បាទចំនួន 450W បាទវាតម្លៃត្រឹមតែ$50តែប៉ុណ្ណោះគឺសមរម្យមែនតើចឹងhard drive ឬក៏ hard disk ហ្នឹងបាទខ្ញុំជ្រើសរើសយកមកទេកបែបបាទជាក្រុមហ៊ុនរបស់ WD ដែលមានតម្លៃគួរសមបាទត្រឹមតែ$45តែប៉ុណ្ណោះបាទហើយ case របស់យើងជ្រើសរើសយក DIY PC បាទមានតង្ហា2នៅខាងក្នុងហ្នឹងហើយវាមានរុន USB 3.0 ចំនួន1និង 3.2 ចំនួន1ហើយវាតម្លៃត្រឹមតែ$35តែប៉ុណ្ណោះគឺថោកមែនតើបាទអញ្ចឹងតម្លៃសរុបទាំងអស់ត្រឹមតែ$600ហ្នឹងដោយសារតែវាគិតថ្លៃដឹកជញ្ជូនផងដែរអញ្ចឹងដឹកជញ្ជូនរបស់វាចូលចង់ជិត$100ដែរអញ្ចឹងតម្លៃទាំងអស់ខ្ញុំបានស្មានតម្លៃស្រុកខ្មែរប្រហែលខ្ទង់$520ទៅ550អត់ដល់50ទេ500ជាងបាទអញ្ចឹងបាននៅស្រុកខ្មែរវាថោកជាងអញ្ចឹងសូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលតាមដានវីដេអូនេះតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់សូមអរគុណច្រើនបាយបាយ